Chào mừng bạn đến với bài thiền buổi sáng cùng Brad. Mình là Thu Trang. Bài thiền ngắn này sẽ giúp bạn bước vào một ngày mới với tràn ngập tình yêu thương và biết ơn cuộc sống. Để cảm nhận nhịp đập của trái tim mình. Cảm nhận sự kết nối với trái tim. Vẫn ngày đêm làm việc để bạn vẫn còn được thức dậy để đón chào một ngày mới. Bằng tình yêu thương và sự biết ơn,
mưa phủ thật tốt. Thì giờ vít vô phải vào dung thống nhất mà nó chặt cháy để khô rồi. Bên kia là chuồng lợn và mảnh vườn. Cái mảnh vườn ấy khi thì thầy ngu trồng mía, lúc thì trồng sắn, có đợt còn trồng cả táo nữa, nhiều lắm. Trước nhà là cái sân gạch ô vuông cũ kỹ và siêu phong. Những ngày cuối đông, giáp Tết, trời hay lất phất mưa phùn. Cái sân lúc nào cũng lép nhép. Cuối sân là cái bờ tường, đằng sau đấy là...
Đưa đây là Bác, tên là bác Phương Nhân hả? làm được thịt chưa? Ăn nữa.